Cuộc đối đầu đỉnh cao giữa câu lạc bộ Mỹ và Nhật đã tới khi Messi được chơi trên sân nhà để chạm trán kỳ phùng địch thủ Müller. Vancouver Whitecaps dựa vào hàng thủ chắc chắn nhất giải cùng sự bổ sung chất lượng của Müller đã tiến vào trận chung kết với hình ảnh của một bức tường thép. Đối thủ của họ chính là Inter Miami, đội bóng sở hữu Messi. Điều mà Miami ngại nhất chính là những đội có hàng phòng ngự cực mạnh như Vancouver. Chỉ cần bị dẫn trước và Vancouver bắt đầu tăng tốc, tuyến phòng ngự vốn mỏng manh của Miami sẽ lập tức rơi vào tình thế nguy hiểm. Nếu Messi muốn giành chức vô địch, anh buộc phải phá vỡ thế bế tắc trước. Trận đấu này là một cuộc đấu chiến thuật tàn khốc hơn nhiều so với tưởng tượng.